not quite sure what's going to happen here. We're just going to have to wait and see. Bán xe Jenny S85 hàng Police từ Mỹ. Everybody's going, so đấy, anh em thấy không? let's see if he's going to stay or if he's going to go. Jenny S85 từ Mỹ có cần zip. Hàng đang bị Police phong tỏa, chuyển về Việt Nam. And this is McCarty Street. This is McCarty. Yep, up on the North Loop, North Loop and McCarty, and we are on the westbound side of the North Loop. Stopped here at McCarty. Một dàn Police luôn. 85. Now the freeway main lane traffic cannot see down below, down there where he is, so freeway main lane traffic is really not affected, but obviously the feeder is blocked right now. Ngay bây giờ thì Police đã tập kết và đã bắt được. He was way ahead of us when we finally caught up with him, and I just have not had a chance to look in there. There's been no movement that I can tell inside the car. Don't want to get too close here because we just don't know how this is all going to play out. He has not opened the door. There's been no movement with the window. The window is still up. So he's just sitting here right now, I guess contemplating what his next move is. Với sự hỗ trợ của xe nâng người S85 Jenny thì cảnh sát đã theo dõi từ xa những cái đối tượng ở trong xe mà đi rất là nguy hiểm, được nghi là những đối tượng tội phạm đặc biệt nguy hiểm, và cảnh sát rất đông. Đấy, anh em thấy không? Nhân tiện đây chúng tôi sau khi quay được clip này thì chúng tôi cũng giới thiệu các bạn xe S85 Jenny đời 2002 đến 2005 với giá bán cực kỳ hấp dẫn. Nếu các bạn like hoặc là comment dưới video clip này, chúng tôi sẽ bán cho quý vị một cái giá cực kỳ hấp dẫn. Sau khi giải quyết vụ này xong thì chiếc xe này sẽ được đưa về Việt Nam và bàn giao cho quý vị các bạn. Ngay lâu này thì chúng tôi đang live stream trực tiếp tại Mỹ luôn. Yes, in the American live to Vietnam. A chase that just happened recently. We saw that happen several times. Hệ thống camera an ninh giao thông của Mỹ. Vâng, tạm biệt quý vị các bạn nhé. Bây giờ chúng ta sẽ để lại số điện thoại trên fanpage hoặc là trên YouTube này 0986 779928. Chúng tôi sẽ tư vấn miễn phí cho quý vị và các bạn. Police Cats